Hello, what's up các bạn? Chào mừng các bạn đã tới với kênh Giáng sinh rực rỡ. Thì chúc mừng Giáng sinh nha các bạn. Thì hôm nay là ngày 20 tháng 11 2023, cũng sắp tới Giáng sinh này các bạn. Đây là lời chúc sớm của kênh Giáng sinh rực rỡ để mà dành cho các bạn. Mong các bạn có tìm được nhiều hứng thú trong mùa Giáng sinh nha các bạn. Thì bây giờ trước khi ăn Giáng sinh thì mình phải có những cuộc thi, nên là bây giờ mình phải học bài trước cái kỳ Giáng sinh nha các bạn. Nếu muốn nghỉ thì phải học bài trước nha các bạn. Discipline bring the freedom to the people nha các bạn. Inventory overview and inventory is an asset in the statement of financial position. What is the future economic benefit that the business will derive from selling goods as inventory? See the note feature in the toolbar to help you formulate the answer. The future economic will be sell proceeds. IS2 states that inventory is valued at the lower figure of either cost or net realizable value. In practice, this means that if the inventory is expected to be sold at loss when the selling price is less than the cost of goods, the loss is identified immediately. Mời tham gia đấu cáo chuyên đề phòng ngừa các loại tội phạm ma túy mại dâm buôn bán người khác và các loại tội phạm khác nhằm trang bị thời gian 8 giờ với 1 giờ 30 thứ bảy ngày 2 tháng 12 2023, 7 tuần này, địa điểm vào trường B1 302 OH Nguyễn Duy Phương. Nếu hội thảo, sinh viên sẽ được làm rõ lừa đảo qua mạng, biết được trang bị, được ghi nhận tham gia chương trình, được ghi nhận tham gia chương trình là có được mã số sinh viên không? Tối nay mình thi máy tính là mình được cập nhật mã số sinh viên các bạn. Đến với hội thảo, sinh viên sẽ được làm rõ, được trang bị các giải pháp, được ghi nhận tham gia chương trình, đăng ký ngay nè các bạn. Thư mời nữa các bạn ơi, được ghi nhận tham gia chương trình, lừa đảo qua mạng là cái gì? If the goods are to be sold for more than the cost, profit is only recognized once the goods are sold. Net realizable value is likely to be less than the cost of the following situations: physical damage to inventory, obsolescence. Obsolescence. For example, when a new version of an item replaces the older one. Obsolescence. Lỗi thời. Obsolescence. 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 The selling price is in the market. The selling prices in the market are falling. The accrual concepts requires that business expenses be matched to the related business income. This means that the statement of profit or loss needs to ensure the sales income generated in the year matches the trading costs associated with those sales. Inventory purchases not sold during the year make up part of the closing inventory at the financial year end. Furthermore, sales generated during a year may be for items purchased in the previous year that are held as an opening inventory. The statement of profit or loss needs to be adjusted to apply the accruals concept to correctly account for inventory according to the accruals concept. The statement of profit or loss the records record Record. record
record, Record nha các bạn. Record là kỷ lục. record, A piece of information on description of an event that is written on paper or stored in a computer. Record, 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 record. record, Store sounds on moving pictures using electronic equipment. Record là kiểu ghi hình nha các bạn. record, Còn ghi cái thông tin là cái thứ lại vô sổ sách là record, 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 record. record, record, Mình thích dùng Anh Mỹ hơn nhé các bạn. record, Record là cái này. record, Record. Đúng không các bạn? Record thôi nha các bạn. Records the cost of goods sold instead of items. Accounting for inventories, business will purchase raw material and goods for resale throughout an accounting period. These purchases are recorded in the purchases account expense at the point of the expense. At year end, the total purchases appear in the statement of profit or loss under the to determine to determine the final cost of sales figures. The business must adjust for opening and closing inventories. The cost sales is the cost of the inventory sold during the accounting period. The cost of sales is the cost of the inventory sold during the accounting period. Business will purchase raw material and goods for resale throughout an accounting period. These purchases are recorded in the business's account expense. Cost of goods sold equal opening inventory plus cost of goods minus closing inventory. Opening inventory equal value of inventory held at the start of accounting period. Closing inventory là value of inventory held at the accounting period's end. Cost of goods là equal purchase cost of the goods for resale for all the direct costs such as materials, supplies, and wages needed to make the goods. Xíu nữa thì mình sẽ có một cái gọi là thi thử online các bạn, để mình coi thử lại cái lịch nhé các bạn. Cái lịch thi gmail.com. Văn phòng đoàn quan trọng 19:30 ngày thứ hai 27/11 19:30, thời gian bắt đầu làm bài 19:45.
Thời gian có mặt trên Microsoft Teams là tận 19:30 là có mặt, là 1 tiếng rưỡi nữa lận nha. Thời gian bắt đầu làm bài là 19:45. Quy định, sửa đổi, quyền lợi, nếu quên mật khẩu truy cập, trang web hướng dẫn, quy trình thi trực tuyến. Đây, hướng dẫn thi gì đây? Click vào đây để bắt đầu dự thi. Tôi thi thử cho K49. Camera. Permission for this site. Camera. Allow. Refresh. F5 rồi lại các bạn. Thì ra cái camera của mình sẽ nó không bật lên. Nó bật lên vô này. Hình như mình đang quay OBS đó các bạn. Nên là nó không cho bật nữa. Đây, camera allow. F5 lại cái. Click vào đây để làm bài dự thi nè. Đăng nhập dành cho giảng viên và chấm bài. Mình không phải giảng viên chắc đăng nhập không được nữa các bạn. Yêu cầu chia sẻ màn hình thi. Chia sẻ màn hình thi. Entire screen. Đây. Share. Hai đi các bạn. Dừng chia sẻ. Dừng chia sẻ màn hình thi. Đây. Share. Hệ thống chưa ghi nhận được tín hiệu camera. Chắc là mình đang có OBS đó các bạn. Tí nữa mình tắt OBS mình thử lại là được nha các bạn. Amit runs a shop that sells computer ink cartridges to local offices. He is preparing financial statement for his year end of 30 November 20X9. Amit has recorded the following. During this period, he sold 4,100 cartridges. On 1 December 20X8, his inventory consisted of 8,600 cartridges, valued at 67,500. During the year, he purchases 3,500 cartridges for 829,600. On 13th November 20X9, he held 100 cartridges in inventory value at 34,800. Cost of sale of the year. Opening inventories plus cost of goods minus closing inventory. Opening inventory là 8,600 cartridges. Sau 7,500 đây. Tiếp theo là add cost of goods. He purchased 3,500 cartridges for 829,600 plus closing inventory. Cost of sale units. Sale được 4.001. Đây là tổng số tiền. Thì mình lấy cái lượng đầu kỳ với cái lượng mà add thêm trong giữa kỳ trừ cho cái lượng còn lại ở cuối kỳ là sẽ ra được cái lượng bán nha các bạn. The above table show that 4,100 units of cartridges was sold during the year. The cost of sales of 4,100 units is recorded in Amit's statement of profit or loss for the year ended 30th November 20X9 at 862,300.
Ơi, mình cảm thấy buồn miệng quá các bạn. Để mình ra mình coi thử có món gì không để mình đặt về ăn nha các bạn. Ghê vậy sao? Chất Bigger 1m7, no friend with benefit mà toàn chụp lực gì không delete account nhé. Ây da, không thì không được. Mình không cắt đúng. Delete account các bạn. Delete, skip, fucking delete my account. Fail to delete account. What the fuck bro? Delete account, skip, delete account. Theo cái đầu mày giờ vô Telegram mới coi một số thông tin về cryptocurrency nha các bạn. Tầm này long an con không sợ nhiều bằng short đâu, tại vì xu hướng đang up. Ngày nào Total 3 chưa test lại đỉnh 426 tỉnh, thì chưa nghĩ tới cảnh nó rụng sâu. Cơ bản thì nó vẫn head up bữa giờ, rồi dòng tiền chạy qua chạy lại thôi, nó còn bắt test lại đỉnh cũ để kiểm định. Không qua được thì mới rơi mạnh được. File chart APT tháng 11, order đang gom khá nhiều từ APT từ đầu tháng 1 cho đến bây giờ, mặc dù đã tạo đỉnh trước đó vào ngày 16 tháng 11. Bitcoin lũng 36.500 chạy APT với Avax nha anh em, hiện tại nó chưa giảm được bao nhiêu nên chưa có phương án DCA. Thế thì em có về anh em chiều qua chi nhánh STL đang gửi máu của anh ơi, ôm 4 con qua nữa. Nó cứ dập dìu lâu nó rút cái rau anh em ao con hú hồn, sắp toan đến nơi rồi. Anh Duy nghĩ Bitcoin sắp điều chỉnh mạnh không anh? Xong nói bố anh Duy cũng không biết được em ơi. Nha đam, đường phèn, con Shopee có bán không các bạn? Nha đam nguyên nguyên khoa kỹ, hạt có độ giòn mà thêm vào đều miếng. Nước ép nha đam nghệ Livestream Bio with turmeric 500. Nha đam đường phèn 16.000, hương dưa lưới lon 870 gram, rượu mơ ngâm đường phèn 1 lít, hạ thổ chua ngọt. 1 lít nha đam đường phèn lá dứa, dừa nha đam, yến nha đam. Xí phở tóc nha đam đường phèn hạt chiên 330 ml, rất yến nha đam đường phèn mua 10 tặng 1, 8.000 một ngày. Một tháng là đâu? Tháng là như là 8.000 một ngày. 8.000 một ngày, một tháng là 240.000. Bây giờ mắc quá. Chỉ là uống giải khác mà nó còn mắc vậy không các bạn? Còn 8.000 một ngày, 30 ngày là 240.000. Bằng mẹ creatine rồi các bạn. Creatine mình mua 700.000, uống được 75 viên. 700, uống được 75 shot, 9.300 một ngày. Nó creatine mắc quá. Creatine tận mười mấy ngàn một ngày các bạn ơi. Thôi nói chung là cố được các bạn, cố được. Creatine không thể bỏ được các bạn. Inventory double entry. The record of the inventory and cost of goods sold are made at the year end of the year using channels. The objective of the double entry is to ensure the inventory account reflects the closing inventory valuation. Cost of goods sold account is created and reflects the correct amount. To achieve this objective, there are 3 double entry steps to make. Remove the opening inventory,
Opening inventories are removed and transferred to the cost of goods sold account. This entry is necessary because the opening inventories are now used to generate sales in the current accounting period. Individual account category explanation beyond cost of goods sold category expense. Opening inventory cost now included as expense. Increase inventory assets decrease. Close of the purchase account. The business makes purchase for inventory for resale. The cost is debited to the purchase account and credited to cost payable at the point of purchase. At year-end, the amount in the purchase account is closed off and transferred to the cost of goods sold. Cost of goods sold expense tăng lên. Purchases expense tăng giảm xuống. Post the closing inventory. The balance in the inventory account at year-end should reflect the value of closing inventory. The closing balance is presented in the statement of financial position as a current asset. Since closing inventories are items purchased not sold in the accounting period, their cost should not be reflected as an expense in the cost of goods sold account. Therefore, the value of closing inventory is transferred into expenses and reflected as closing inventory in the statement of financial position. Individual account inventory category assets. Nói cái đầu mình giờ nhiều quá rồi. 2 ngày chưa rồi. Cost of goods sold expense. Cost of goods sold decrease. Inventory increase. Cost of goods sold decrease. For each statement below, say if it's true or false. The opening inventory for 55,000 will be in the inventory account as a debit balance. True, the opening inventory is brought down as an asset in the general ledger. To record the closing inventory balance, 54,000, the double entry is closing cost of sale inventory account. Với lại inventory account cost of sale chứ. Closing inventory is presented in the financial position as current assets. Being a asset, it will have a debit balance. It is credited to the cost of sale because it reduces the expense. The opening inventory increases the cost of sale in the statement of profit or loss, and the closing inventory reduces it. Đúng. True. The closing inventory of 54,000 is recognized in the statement of financial position as a non-current asset. Non-current inventory current asset instead of non-current này các bạn. Bởi vì inventory thì sau đó nó bán lẻ lắm. Inventory quantity. Business need to know the inventory volume quantity to attribute to the value of the opening and closing inventory. This allow the business to calculate the cost of sale, which will be included in the statement of profit or loss. Inventory management is also crucial for business to track their inventory levels at different time stages. This allows a smooth process of purchasing for the inventory to meet sales.
This allows the business to calculate the cost of sales, which will be included in the statement of profit or loss. Inventory management is also crucial for business to track their inventory levels at different time stages. This allows a smooth process of purchasing further inventory to meet sales. The continuous approach. In this approach, each product sold by a business had its inventory record, either on a manual card or a computer record. The card records the card records quantities of purchases and sales of that product. It is set up to keep a running total of the amount of inventory as each new transaction hit the sales or purchases takes place. The record identifies how much inventory the business holds at any time. Cái này thì là chuyển vế đó các bạn. Nãy là opening inventory cộng purchase of goods sold, cộng purchases là cost of goods sold đó các bạn. Trừ cho closing inventory thì bằng sales. Thì bây giờ chuyển qua đây thì trừ sales bằng closing inventory. The periodic approach. In this approach, there are no record cards. Continuous approach. Bây giờ mình cứ bỏ qua chữ Google dịch thử nha các bạn. Trên cái tiếp cận này, một sản phẩm doanh nghiệp bán ra đều có hồ sơ tồn kho trên thẻ thủ công hoặc hồ sơ máy tính. The code records quantity of purchases and sales of that product. It is set up to keep a running total of the amount of inventory as each new transaction either sales or purchases takes place. Hồ sơ xác định số lượng hàng tồn kho mà doanh nghiệp nắm giữ bất kỳ tại thời điểm nào. The record identifies how much inventory the business holds at any time. Inventory quantity, cái lượng hàng tồn kho. Doanh nghiệp cần biết số lượng hàng tồn kho để xác định giá trị cho hàng tồn kho đầu vào và cuối. Điều này cho phép doanh nghiệp tính toán chi phí bán hàng. Chi phí này sẽ dựa trên báo cáo lãi hoặc lỗ của họ.
Quản lý hàng tồn kho cũng rất quan trọng để doanh nghiệp theo dõi mức tồn kho của họ ở các giai đoạn, thời gian khác nhau. Điều này cho phép quá trình mua thêm hàng tồn kho diễn ra suôn sẻ để đáp ứng doanh số bán hàng. Ok, hiểu rồi. Tiếp theo là cái the periodic approach, chắc mình nghĩ là kiểu ước chừng dựa trên những cái period là những cái chu kỳ vận hành trong năm các bạn, kiểu tháng này doanh số thấp hay gì đó thì mình điều chỉnh